Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Tiếp tục với chuỗi bài về âm nhạc đầu thế kỷ 20, hôm nay mình sẽ quay trở lại với đất nước Liên Xô. Ngoài Shostakovich ra, thời kỳ này Liên Xô còn có hai nhà soạn nhạc kiệt xuất khác, đó là Sergei Prokofiev và Aram Khachaturian. Nói về Khachaturian trước nha, thì ông sinh ra ở đất nước Armenia, là một đất nước nằm giữa ranh giới Á-Âu. Thì năm 1920, Armenia chính thức trở thành một thành viên thuộc Liên bang Xô Viết. Là một nhà soạn nhạc dưới thời Xô Viết, đi kèm với những đãi ngộ, Khachaturian dĩ nhiên vẫn phải chịu sự kiểm soát rất gắt gao của Ủy ban kiểm duyệt. Khác với Shostakovich là một người thích tự do, Khachaturian lại đi theo hướng sáng tác để hài hòa giữa phong cách cá nhân và chủ trương của chính quyền. Nhờ tuổi thơ lớn lên ở Armenia, âm nhạc của ông ngoài nét hùng tráng rất Liên Xô ra, nó vẫn pha trộn một chút phong cách phương Đông huyền bí, lấy cảm hứng từ những giai điệu dân gian của quê hương ông. Giờ để hiểu rõ, mình sẽ nghe thử một bản nhạc rất nổi tiếng của ông. Nghe thú vị ha Nị? Để ít gặp rắc rối với chính quyền, ông thường soạn những vở ballet có chủ đề về thần thoại nè, truyện cổ tích, hoặc là nhạc phim, vân vân. Nên nhạc của ông á, nghe vẫn cảm thấy lạc quan hơn so với những nhà soạn nhạc cùng thời. Giờ mình sẽ nghe thử một khúc nhạc vals rất nổi tiếng của ông nha. Một bản nhạc quen thuộc ha Nị? Một trong những nhà soạn nhạc đã truyền cảm hứng cho Khachaturian theo nghề nhạc đó là Sergei Prokofiev, một trường hợp thú vị khác của nền âm nhạc Xô Viết. Prokofiev có một tuổi thơ êm ả. Ba mẹ của ông luôn cố gắng dành cho ông một nền giáo dục tốt nhất dù gia đình chỉ ở mức trung lưu. Ngoài việc được tiếp xúc với âm nhạc hàn lâm từ sớm, ông còn được ba mẹ dạy về toán học và các môn tự nhiên. Do đó, không ngạc nhiên khi Prokofiev ngoài việc soạn nhạc, ông còn đam mê với bộ môn cờ vua. Tự học cờ vua năm 7 tuổi, ông trở thành bạn chơi cờ của nhiều đại kiện tướng thế giới và thậm chí đã từng đánh bại họ nhiều lần. Nhận ra được tài năng của con trai, mẹ ông không ngần ngại chuyển nhà để ông có điều kiện học tốt hơn. Năm 13 tuổi, ông trở thành sinh viên trẻ nhất trong lịch sử của Nhạc viện Saint Petersburg. Tài năng bẩm sinh cộng thêm sự giáo dục tốt từ gia đình, gần như không có gì cản được sự phát triển của Prokofiev, ngoài chính bản thân ông. Khác với Shostakovich và Khachaturian,
Prokofiev luôn thích chọc giận giới phê bình bằng những bản nhạc khác người. Sau khi tốt nghiệp, ông bắt đầu lên đường trình diễn những sáng tác của mình trên khắp thế giới, từ phương Tây đến Mỹ, thậm chí cả Nhật Bản nữa. Cùng với sự nổi tiếng, ông cũng nhận được nhiều lời phê bình khen chê lẫn lộn. Có người cảm thấy nhạc của ông cho họ sự hứng khởi, nhưng cũng có người cho rằng âm nhạc của ông quá cơ khí và ồn ào. Nị thấy sao về bản nhạc vừa rồi? Một điều ít ai ngờ nha, là lấy cảm hứng từ cái bản nhạc cơ khí và ồn ào này nè. Sau này, nhà soạn nhạc John Williams đã sáng tác khúc nhạc phim chủ đề Darth Vader huyền thoại cho loạt phim Star Wars. Nghĩ thấy không, âm nhạc sẽ tỏa sáng khi gặp đúng hoàn cảnh. Sau đó, ông nhận được lời mời về nước của chính quyền Xô Viết với những khoản đãi ngộ hấp dẫn. Cộng thêm việc luôn nhớ về quê hương trong những năm tháng xa nhà, Prokofiev đồng ý hồi hương. Và đó là một trong những quyết định khiến ông hối hận về sau này. Thời gian đầu mới trở về Liên Xô, ông có rất nhiều cảm hứng sáng tác và một trong những bản nhạc nổi tiếng nhất thời kỳ này là vở ballet Romeo và Juliet với trích đoạn mang tên Điệu nhảy của những hiệp sĩ. Nguyên gốc câu chuyện này có một cái kết rất thảm khi cả Romeo và Juliet đều chết. Nhưng mà trong bản của Prokofiev, ông đã viết lại câu chuyện với một cái kết cục có hậu. Nhưng mà đáng tiếc là vì vấn đề kiểm duyệt, vở kịch đã bị chỉnh sửa lại để có một cái kết buồn như ban đầu theo đúng nguyên tác. Và cái kết buồn này cũng đã vận vào đời của Prokofiev về sau. Sau khi về nước, Prokofiev bắt đầu thấy hối hận vì quyết định của mình. Ngoài chuyện bị kiểm duyệt gắt gao về âm nhạc, ông nhận thấy tất cả những cuộc gọi và mọi hoạt động của mình đều bị theo dõi. Trong lúc đang suy nghĩ về việc rời đi, vợ ông bị bắt và giam giữ trong trại cải tạo do bị nghi ngờ là gián điệp. Prokofiev lúc đó không còn lựa chọn nào khác ngoài việc ở lại Liên Xô. Sức khỏe của ông giảm sút rất nhanh sau đó,
Ông qua đời vào ngày 5 tháng 3 năm 1953. Trong bức thư gửi cho mẹ mình trong trại giam, con trai ông đã viết: và một sự trùng hợp khủng khiếp đã xảy ra mẹ à. Ba qua đời cùng ngày với Stalin. Và đúng vậy thật, ông qua đời chỉ vài giờ trước Stalin. Số phận cũng đôi lúc quá là trêu người. Một tuổi thơ yên bình, một tuổi trẻ huy hoàng, và những năm cuối đời lại chìm trong tăm tối. Dù sao đi nữa, tài năng của ông vẫn là điều không thể bàn cãi. Tư duy âm nhạc tiến bộ của ông có ảnh hưởng rất lớn đến những nhạc sĩ sau này. Ngoài John Williams ra, Sting, một nhạc sĩ người Anh, cũng đã từng có một bản nhạc tên là Russian, dựa trên giai điệu của Prokofiev. Giờ để kết thúc, mình sẽ nghe thử bản nhạc đó nha. Đây là một bản nhạc phim mà Prokofiev soạn cho bộ phim Lieutenant Kiji vào năm 1934. Cô nghĩ cả cuộc đời của Prokofiev đều được thể hiện qua bản nhạc này. Ai cũng mong muốn đời mình có một đoạn kết có hậu, nhưng đôi khi số phận không cho phép điều đó, như cái kết của vở Romeo và Juliet của Prokofiev vậy đó. Giờ mình cùng nghe nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.